ăn gì xưa? Con ăn sầu riêng. Trời ơi. Con ăn sầu riêng. Con ăn sầu riêng. Tỉnh hả? À, ăn đi không? Ngon không? Ngon chưa? Ôi, nó cô ăn cái miệng. Ôi, đừng có bóp đét. Ôi, bộ đôi ui. Ôi, liếm luôn. Ngon dễ sợ, ngon không? Sao? Ngon không? Con nhất trên đời cơ mà. Ôi ôi, đang trời đi con nhất trên đời luôn. Con dữ không? Ôi con nội ơi. Lạnh hả? Để tôi lạnh mà mới lạnh thôi. Ăn ngon rồi, ăn ngon sao, ăn ngon sao cho ta thấy rồi. Ồ. À mời các bạn ăn nha. Trời đi ngon ngon. Còn cái miệng đó kìa, lấy cho biết. Lấy cho biết nháy vô đây. Lấy coi đánh. Ờ, để nó liếm. Vậy. Wow. Rồi. Nó trên đài luôn nghe không? Đó liếm đây nữa. Ừ. Nó liếm vô để nó lọt xuống đất. Mang tiếp mai mua giờ hết rồi.